Anh Ngữ E-Life xin chào các bạn. Ngày hôm nay, chúng ta hãy cùng tiếp tục học tiếng Anh qua bài thơ lục bát. Coast, bờ biển, fat, béo quay, goodbye, tạm biệt, fly by, trên tàu. Church, nhà thờ, back, đằng sau. Whole, là toàn bộ, white, màu trắng tinh. Dry, cold, make, laugh, làm tình. Tricky, must, phải, nothing, không gì. Joy, niềm vui, bread, bánh mì. 11, 11, crazy, dở hơi. Sorry, xin lỗi, live, rời. Custom, phong tục, fall, rơi, ship tàu. Floor, sàn nhà, advice, khuyên. Bring, mang, turn, trượt, true xuyên, gold, vàng. High, cao, like, thích, page, trang. Man, đàn ông, shop, cửa hàng, eat, ăn. Cancel, hủy, jot, công bằng. 7, 7, off, tắt, money, tiền. Star, ngôi sao, first, đầu tiên. Hate you, come get, mad, điên, boat, tàu. Storm, cơn bão, advice, khuyên. But, nhưng, tired, mệt, true, xuyên, hill, đồi. Pear, đôi, duck, vịt, dry, khô. Fever, cảm sốt, sit, ngồi, dry, khô. Chance, cơ hội, clock, đồng hồ. Board là tấm bảng. Able, khả năng. Star, ngôi sao. Just, công bằng. Staff, nhân viên. Chẳng nói rằng too high. Add, thêm. Stand, đứng. Some, vài. Even, ngay cả. Long, dài. Hear, nghe. Science, từ khi. Gió xe xe. Travel, du lịch. Together, cùng. Do, làm. Insect, côn trùng. Road, đường phố. Miss, nhớ nhung. Fill, đầy. List, danh sách. West, phía tây. Hour, giờ. Here, a day. Head, đầu. Final, chung kết. Deep, sâu. Care, đôi. Like, thích. Phrase, câu. Shaped, hình. Cow, bò. Make, laugh, làm tình. Country, đất nước. Nothing, không gì. Table, bàn. Bread, bánh mì. As, như, talk, nói, to be, là. Sorry, xin lỗi, house, nhà. Field, đầy, watch, ngó. Old, già, tâm siêu. Apple, quả táo, much, nhiều. Fart, tìm, một vũng, cô liêu. Held, cầm. Sunday, chủ nhật, dump, cầm. Sit, ngồi. Sing, hát. Autumn, mùa thu. Other, khác. Fog, sương mù. During, trong suốt. Sent, su, got, vàng. Spoon, có nghĩa cái thìa. Toán trừ. Subtract, toán chia. Divide. Dream thì có nghĩa giấc mơ. Month thì là tháng. Thời giờ là time. Job thì có nghĩa việc làm. Lady, phái nữ. Phái nam, gentleman. Close friend, có nghĩa bạn thân. Leaf là chiếc lá. Còn sun, mặt trời. Fall down, có nghĩa là rơi. Welcome, chào đón. Mời là invite. Short là ngắn. Long là dài. Mũ thì là hat. Chiếc hài là shoe. Autumn, có nghĩa mùa thu. Summer, mùa hạ. Cái tù là jail. Duck là vịt. Pig là heo. Rich là giàu có. Còn nghèo là poor. Grab thì có nghĩa con cua. Church, nhà thờ đó. Còn chùa, temple. Aunt có nghĩa dì cô. Chair là cái ghế. Cái hồ là pool. Late là muộn. Sớm là soon. Hospital, bệnh viện. School là trường. Due thì có nghĩa là xương. Happy, vui vẻ. Chán trường, weary. Exam có nghĩa kỳ thi. Nervous, nhút nhát. Mommy, mẹ hiền. Region có nghĩa là miền. Interrupted, gián đoạn. Còn liền, next to. Coins, dùng chỉ những đồng xu. Còn đồng tiền giấy. Paper, money. Here, dùng để chỉ tại đây. A moment, một lát. Còn ngay, right now.
brothers-in-law, đồng hào, farm work, đồng áng, đồng bào, fellow countrymen, narrow-minded, chỉ sự nhỏ nhen, open-handed, hào phóng, còn hèn là mean. Vẫn còn dùng chữ still, kỹ năng là chữ skill, khó gì. Graphite, than trì. Mjolnir, tên gọi chim di. Kestrel, chim cắt, có gì khó đâu. Migrant kite, là chú diều hâu. Grabber, chim chích, hải âu, petrel. Stupid, có nghĩa là khờ. Đảo lên, đảo xuống. Stir, nhiều nhiều. How many, có nghĩa bao nhiêu. Too much, nhiều quá. A few, một vài. Right, là đúng. Wrong, là sai. Chess, là cờ tướng. Đánh bài, playing card. Flower, có nghĩa là hoa. Hair, là mái tóc. Da là skin. Buổi sáng thì là morning. King, là vua chúa. Còn queen, nữ hoàng. Wander, có nghĩa lang thang. Màu đỏ là red. Màu vàng, yellow. Yes, là đúng. Không, là no. Fast, là nhanh chóng. Slow, chậm gì. Sleep, là ngủ. Go, là đi. Quickly, ốm yếu. Healthy, mạnh lành. White, là trắng. Green, là xanh. Hard, là chăm chỉ. Học hành, study. Ngọt là sweet, kẹo, candy. Butterfly, là bướm. Bee, là con ong. River, có nghĩa dòng sông. Wait for, có nghĩa ngóng trông, đợi chờ. Dirty, có nghĩa là dơ. Bánh mì, bread. Còn bơ, butter. Bác sĩ thì là doctor. Y tá là nurse. Teacher, giáo viên. Mad, dùng chỉ những kẻ điên. Everywhere, có nghĩa mọi miền, gần xa. A song, chỉ một bài ca. Ngôi sao dùng chữ star, có liền. Husband, là đức ông chồng. Daddy, cha bố. Please don't, xin đừng. Darling, tiếng gọi em cưng. Mary, vui thích. Cái sừng là horn. Rách rồi, xài đỡ chữ torn. To sing là hát. A song, một bài. Nói sai sự thật, to lie. Go đi, come đến. Một vài là some. Đứng stand, look ngó. Lie nằm. Fight năm, four bốn. Hold cầm, lay chơi. One life là một cuộc đời. Happy, sung sướng. Laugh, cười. Cry, kêu. Lover, tạm dịch người yêu. Charming, duyên dáng. Mỹ miều, graceful. Mặt trăng là chữ the moon. World là thế giới. Sớm, soon. Lake, hồ. Dao, knife. Spoon, muỗng. Cuốc, hole. Đêm, night. Đắc, tối. Khổng lồ, giant. Fun, vui. Die, chết. Near, gần. Sorry, xin lỗi. Done, done. Wise, cool. Bury, có nghĩa là chôn. Our souls, tạm dịch, linh hồn chúng ta. Xe hơi, du lịch là car. Sir, ngài. Lord, đức. Thưa bà. Madam. Thousand, là đúng, mười trăm. Ngày, day. Tuần, week. Year, năm. Hour, giờ. Wait there, đứng đó, đợi chờ. Nightmare, ác mộng. Dream, mơ. Pray, cầu. Trừ ra, except, deep soul. Daughter, con gái. Rich, cầu. Pond, ao. Enter, tạm dịch, đi vào. Thêm for, tham dự. Lẽ nào lại sai. Shoulder, cứ dịch là vai. Writer, văn sĩ. Cái đài, radio. A bird, là một cái tô. Chữ tear, nước mắt. Tomb, mồ. Misco, máy khâu, dùng tạm chữ sâu. Kẻ thù, dịch đại, là foe, chẳng lầm. Shelter, tạm dịch là hầm. Chữ shout, là hét, nói thầm. Whisper. What time, là hỏi mấy giờ. Clear, trong. Clean, sạch. Mờ mờ, là dim. Gặp ông, ta dịch see him. Swim, bơi. Wade, lội. Drown, chìm, chết trôi. Mountain, là núi. Hill, đồi. Valley, thung lũng. Cây sồi. Ox, chi. Tiền xin đóng học. School fee.
Yêu tôi dùng chữ love me chẳng lầm. To steal tạm dịch cầm nhầm. Tẩy chay boycott gia cầm poultry. Castle gia súc ong bì. Something to eat chút gì để ăn. Lip môi thẳng lưỡi. Teeth răng. Exam thi cử cái bằng license. Lovely có nghĩa dễ thương. Pretty xinh đẹp. Thường thường social. Lotto là chơi lô tô. Nấu ăn là cook. Wash clothes giặt đồ. Push thì có nghĩa đẩy xô. Marriage đám cưới. Single độc thân. Foot thì có nghĩa bàn chân. Far là xa cách. Còn gần là near. Spoon có nghĩa cái thìa. Toán trừ subtract toán chia divide. Dream thì có nghĩa giấc mơ. Month thì là tháng. Thời giờ là time. Job thì có nghĩa việc làm. Lady phái nữ. Phái nam gentleman. Close friend có nghĩa bạn thân. Leaf là chiếc lá. Còn sun mặt trời. Fall down có nghĩa là rơi. Welcome chào đón. Mời là invite. Short là ngắn. Long là dài. Mũ thì là hat. Chiếc hài là shoe. Autumn có nghĩa mùa thu. Summer mùa hạ. Cái tù là jail. Duck là vịt. Pig là heo. Rich là giàu có. Còn nghèo là poor. Grab thì có nghĩa con cua. Church nhà thờ đó. Còn chùa temple. Aunt có nghĩa dì cô. Chair là cái ghế. Cái hồ là pool. Late là muộn. Sớm là soon. Hospital bệnh viện. School là trường. Due thì có nghĩa là xương. Happy vui vẻ. Chán trường weary. Exam có nghĩa kỳ thi. Nervous nhút nhát. Mommy mẹ hiền. Region có nghĩa là miền. Interrupted gián đoạn. Còn liền next to. Coins dùng chỉ những đồng xu. Còn đồng tiền giấy paper money. Here dùng để chỉ tại đây. A moment một lát. Còn ngay right now. Brothers-in-law đồng hào. Farm work đồng áng. Đồng bào fellow countrymen. Narrow-minded chỉ sự nhỏ nhen. Open-handed hào phóng. Còn hèn là mean. Vẫn còn dùng chữ still. Kỹ năng là chữ skill khó gì. Graphite than chì. Munir tên gọi chim di. Castro chim cắt. Có gì khó đâu. Myron kite là chú diều hâu. Grabler chim chích. Hải Âu petrol. Stupid có nghĩa là khờ. Đảo lên đảo xuống. Stir nhiều nhiều. How many có nghĩa bao nhiêu. Too much nhiều quá. A few một vài. Right là đúng. Wrong là sai. Chess là cờ tướng. Đánh bài playing card. Flower có nghĩa là hoa. Hair là mái tóc. Da là skin. Buổi sáng thì là morning. King là vua chúa. Còn queen nữ hoàng. Wander có nghĩa lang thang. Màu đỏ là red. Màu vàng yellow. Yes là đúng. Không là no. Fast là nhanh chóng. Slow chậm gì. Sleep là ngủ. Go là đi. Weakly ốm yếu. Healthy mạnh lành. White là trắng. Green là xanh. Hard là chăm chỉ. Học hành study. Ngọt là sweet kẹo candy. Butterfly là bướm. Bee là con ong. River có nghĩa dòng sông. Wait for có nghĩa nóng trông đợi chờ. Dirty có nghĩa là dơ. Bánh mì bread. Còn bơ butter. Bác sĩ thì là doctor. Y tá là nurse. Teacher giáo viên. Mad dùng chỉ những kẻ điên. Everywhere có nghĩa mọi miền gần xa. A song chỉ một bài ca. Ngôi sao dùng chữ star có liền.
Vậy là chúng ta đã vừa luyện tập một bài thơ lục bát để học từ vựng tiếng Anh một cách nhanh chóng và dễ dàng rồi đấy. Chúc các bạn có một ngày thật vui vẻ. Đừng quên học tiếng Anh và rèn luyện từ vựng mỗi ngày nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Goodbye, see you again.